Hứa Khải nói điều tuyệt vời nhất là khi tôi được dạo bước cùng Đàm Tùng Vận đi khắp thế gian này, điều tuyệt vời nhất là được dạo bước cùng em đi khắp thế gian này. Trong cuộc đời mỗi con người, ai cũng từng nghĩ về những điều tuyệt vời nhất, có người nói đó là danh vọng, có người nói đó là thành công, có người lại tin đó là những nơi mình đặt chân tới, nhưng với Hứa Khải, điều tuyệt vời nhất không nằm ở đích đến, mà nằm ở người đi cùng. Điều tuyệt vời nhất là khi tôi được dạo bước cùng em, một câu nói rất đơn giản, không cầu kỳ, không hoa mỹ, nhưng lại khiến người ta dừng lại, bởi vì nó không chỉ là một lời nói, mà là kết quả của những lần gặp gỡ, những lần lỡ mắt và những lần quay lại bên nhau. Người ta thường nghĩ đi khắp thế gian là đi rất xa, qua nhiều nơi, qua nhiều thành phố, nhưng với Đàm Tùng Vận, cô hiểu rằng đi xa hay gần không quan trọng bằng đi cùng ai, có thể là một con đường nhỏ, một buổi chiều bình thường, hay một chuyến đi không kế hoạch, chỉ cần người bên cạnh là đúng, mọi nơi đều trở nên có ý nghĩa. Đi cùng nhau không phải lúc nào cũng dễ, có lúc người này đi nhanh hơn, người kia mệt mỏi hơn, có những đoạn đường không bằng phẳng, nhưng điều quan trọng là không ai buông tay. Hứa Khải từng nói không cần đi nhanh, chỉ cần không lạc nhau, một câu nói dành cho hành trình, nhưng cũng là dành cho tình yêu. Thế gian rất rộng, có hàng triệu con người, hàng ngàn nơi để đi, nhưng khi đứng cạnh một người, mọi thứ dường như thu nhỏ lại, không phải vì thế giới nhỏ đi, mà vì trái tim đã có một điểm dừng. Hứa Khải từng có rất nhiều lựa chọn, nhiều nơi để đến, nhiều người để gặp, nhưng sau tất cả, anh nhận ra không phải nơi nào cũng có ý nghĩa, nếu không có em ở đó. Với cô, Đàm Tùng Vận không cần một hành trình quá lớn, chỉ cần mỗi bước chân, có người đi cùng, và người đó là anh. Phần 6, những khoảnh khắc nhỏ nhưng là cả thế gian. Có những lúc họ đi dưới ánh nắng nhẹ, hoặc dưới một cơn mưa bất chợt, hoặc chỉ đơn giản là cùng nhau đi bộ không mục đích, không có gì đặc biệt, nhưng lại là những ký ức không thể thay thế. Đi khắp thế gian này nghe như một điều rất lớn, nhưng thực ra đó chỉ là một cách nói khác của anh muốn đi cùng em thật lâu, không cần xác nhận, không cần hứa hẹn rõ ràng, nhưng ai cũng hiểu, khi điều tuyệt vời nhất không phải là thế gian mà là người ở bên cạnh. Có thể họ sẽ đi đến rất nhiều nơi, hoặc cũng có thể chỉ dừng lại ở những điều bình thường nhất, nhưng điều đó không quan trọng, bởi vì điều tuyệt vời nhất không phải là đi khắp thế gian, mà là dù đi đến đâu, vẫn có một người bên cạnh. Và với Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, câu nói đó không chỉ là một lời bày tỏ, mà là một cách họ chọn ở lại trong cuộc đời của nhau. Khi họ thực sự cùng nhau đi đến một nơi đặc biệt, có những nơi không phải vì đẹp mà trở nên đáng nhớ, mà vì người ta đã đến đó cùng một người đặc biệt, không có kế hoạch công khai, không có lịch trình rõ ràng, chỉ là một ngày. Hứa Khải nói anh muốn đưa em đến một nơi, cô không hỏi ở đâu, chỉ nhìn anh và gật đầu, bởi vì lúc này điểm đến không còn quan trọng nữa. Đó không phải là một thành phố lớn, không phải nơi đông người, chỉ là một vùng đất yên tĩnh, có bầu trời rộng, có gió nhẹ và một khoảng không đủ để con người nghe thấy chính mình. Họ đứng đó, không ai nói gì ngay, nhưng cả hai đều cảm nhận được đây là nơi họ cần đến. Cô hỏi sao lại là nơi này, anh không trả lời ngay, chỉ nhìn xa, rồi nói vì ở đây không có gì làm mình phân tâm. Một khoảng lặng, chỉ có em và anh. Câu trả lời đơn giản, nhưng lại rất rõ ràng. Họ không vội đi tiếp, không cố khám phá hết mọi thứ, chỉ ngồi xuống, ở cạnh nhau, nhìn bầu trời, có thể không nói gì trong nhiều phút, nhưng không ai thấy thiếu, bởi vì có những sự hiện diện đã là đủ, không còn những câu nói vòng vo, không còn né tránh cảm xúc. Cô hỏi anh còn nhớ câu anh nói không? Anh cười nhẹ, câu nào? Cô nhìn anh, đi khắp thế gian. Anh gật đầu, lần này không tránh, không dừng lại giữa chừng. Anh vẫn nghĩ vậy, không còn là tưởng tượng, không còn là lời nói thoáng qua, bởi vì lúc này họ đang ở đây, cùng nhau, thật sự. Cô khẽ nói, vậy, nơi này là một phần của thế gian, đó à? Anh nhìn cô, ánh mắt dịu lại, không, một khoảng lặng, em mới là thế gian của anh. Cô không cười ngay, chỉ nhìn anh, rất lâu, không còn né tránh, không còn nghi ngờ, chỉ là chấp nhận, không có cái ôm vội vàng, không có lời hứa lớn. Chỉ là cô đưa tay ra, rất nhẹ, anh nhìn thấy, và nắm lấy, lần này không phải vô thức, không phải tình huống bất ngờ, mà là một lựa chọn rõ ràng, khi một nơi đặc biệt, không còn là địa điểm mà là một người. Họ rời đi khi trời bắt đầu tối, không chụp quá nhiều ảnh, không lưu giữ bằng hình ảnh, nhưng lại nhớ rất rõ, bởi vì nơi đặc biệt đó không nằm trên bản đồ, mà nằm trong ký ức, và có lẽ điều khiến một nơi trở nên đặc biệt không phải là nó đẹp đến đâu, mà là bạn đã ở đó, cùng ai. Và với Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, hành trình đi khắp thế gian đã bắt đầu từ một nơi rất giản dị, nhưng lại mang ý nghĩa lớn nhất. Họ đã chọn đi cùng nhau, một bức ảnh và lời hứa không nói thành lời. Buổi chiều hôm đó, trước khi rời đi, Đàm Tùng Vận bất chợt nói, chúng ta chụp một tấm ảnh đi, không phải để đăng, không phải để chia sẻ, chỉ là để giữ lại một khoảnh khắc, không có góc máy đẹp, không có ánh sáng hoàn hảo, chỉ là một bức ảnh đơn giản, hai người đứng cạnh nhau, phía sau là bầu trời rộng và một nụ cười rất nhẹ. Anh cầm máy, hơi lúng túng, cô nghiêng đầu lại gần hơn một chút,
khoảnh khắc đó không được sắp xếp nhưng lại hoàn hảo theo cách riêng của nó. Sau khi chụp xong, không ai xem lại ngay, không ai chỉnh sửa, chỉ lưu lại như một bí mật chung, một ký ức không cần chứng minh, một lời hứa không cần nói thành lời. Dù sau này thế nào, chúng ta đã từng ở đây, cùng nhau. Nhiều năm sau khi họ quay lại nơi đó, thời gian trôi đi, mọi thứ thay đổi, công việc bận rộn hơn, cuộc sống nhiều áp lực hơn và thế giới xung quanh không còn đơn giản như trước. Nhưng có một điều không thay đổi, ký ức về nơi đó. Một ngày, Hứa Khải nói, chúng ta quay lại đó nhé. Cô nhìn anh, không hỏi lý do, chỉ gật đầu, bởi vì cô biết có những nơi cần quay lại không phải vì nơi đó, mà vì điều đã xảy ra ở đó. Họ trở lại, vẫn là nơi đó, vẫn là bầu trời đó, nhưng cảm giác đã khác, không còn nhẹ nhàng như lần đầu, không còn vô lo, bởi vì lần này, họ mang theo nhiều hơn ký ức, trách nhiệm và cả những nỗi sợ, biến cố khi họ suýt mất nhau. Trước chuyến đi, đã có một khoảng thời gian họ xa cách, không phải vì hết yêu, mà vì công việc, áp lực và những điều chưa kịp nói, một hiểu lầm nhỏ, nhưng kéo dài, và khiến cả hai im lặng. Khi đứng lại nơi cũ, không ai nói gì ngay, không còn tự nhiên như trước, không còn dễ dàng mở lời. Cô là người lên tiếng trước, chúng ta đã khác rồi. Một câu nói nhẹ nhưng nặng, anh không phủ nhận, chỉ nói anh biết. Cô mở điện thoại, lấy ra bức ảnh năm đó, đưa cho anh còn nhớ không? Anh nhìn, rất lâu, ánh mắt thay đổi, không còn căng thẳng, chỉ còn nhớ. Cô nói, có lúc em nghĩ mình đã đi quá xa rồi. Anh im lặng, rồi bước lại gần, lần này không do dự, anh cũng vậy, một khoảng lặng, nhưng anh không muốn kết thúc ở đây, không có lời xin lỗi dài, không có giải thích phức tạp, chỉ là mình bắt đầu lại nhé. Cô nhìn anh, nước mắt không rơi, nhưng ánh mắt rất rõ ràng. Khoảnh khắc họ nắm tay lần này không còn sợ mất. Lần đầu họ nắm tay là dưới cơn mưa, vô thức. Lần này họ nắm tay nhau, giữa nơi từng bắt đầu, không phải vì hoàn cảnh, mà vì họ chọn như vậy. Kết khi tình yêu không còn là cảm xúc mà là sự lựa chọn. Bức ảnh năm đó vẫn còn, nhưng giờ đây nó không chỉ là ký ức, mà là lý do để họ không buông tay. Và có lẽ tình yêu không phải là việc bạn chưa từng suýt mất nhau, mà là dù đã đứng rất gần ranh giới đó, bạn vẫn chọn quay lại. Với Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, đi khắp thế gian không còn là lời nói, mà là một hành trình. Dù có lạc hướng, họ vẫn tìm được đường quay về bên nhau. Một bức thư khi tình yêu không còn cần nói lớn. Có những lời không thể nói khi đứng đối diện, không phải vì không đủ dũng cảm, mà vì cảm xúc quá nhiều, đến mức không thể gói gọn trong một khoảnh khắc. Và vì thế, họ đã chọn viết. Anh viết vào một buổi tối rất yên tĩnh, không có ai xung quanh, chỉ có ánh đèn vàng và ký ức. Sao, gửi em, anh đã từng nghĩ, có những điều không cần nói ra, em cũng sẽ hiểu. Nhưng sau tất cả, anh nhận ra, có những điều nếu không nói, có thể sẽ không còn cơ hội nữa. Anh không giỏi giữ người, không giỏi giải thích và cũng không giỏi nói ra cảm xúc của mình đúng lúc. Nhưng anh biết một điều, trong tất cả những nơi anh đã đi qua, nơi có em luôn là nơi anh muốn quay lại. Có những lúc anh tưởng như đã đánh mất em, không phải vì chúng ta không còn tình cảm, mà vì anh không biết cách giữ nó. Anh không hứa sẽ không mắc sai lầm nữa, nhưng anh có thể hứa dù có đi xa đến đâu, anh vẫn sẽ tìm đường quay về bên em. Nếu em vẫn ở đó, thì anh sẽ không lạc nữa. Sao? Anh đặt bút xuống, không chỉnh sửa, không viết lại, bởi vì đó là lần chân thành nhất. Cô không viết ngay, cô đọc thư của anh nhiều lần, mỗi lần đọc lại dừng lại ở một chỗ khác, và rồi cô viết. Sao, gửi anh, em đã từng nghĩ mình là người mạnh mẽ, rằng em có thể tự đi một mình, tự vượt qua mọi thứ. Nhưng khi anh không ở đó, em mới nhận ra, có những khoảng trống không phải cứ cố gắng là lấp đầy được. Em không cần một người hoàn hảo, cũng không cần một lời hứa quá lớn, em chỉ cần một người khi em quay lại, vẫn còn ở đó. Em đã từng sợ chúng ta sẽ dừng lại ở một đoạn nào đó, không phải vì hết yêu, mà vì không đủ dũng cảm để đi tiếp. Nhưng bây giờ em hiểu, dũng cảm không phải là không sợ, mà là vẫn nắm tay nhau, dù biết phía trước không dễ dàng. Nếu anh vẫn muốn đi, thì lần này em sẽ không buông tay nữa. Sao? Cô gấp lá thư lại, không trang trí, không cầu kỳ, chỉ là một tờ giấy, nhưng chứa cả một hành trình. Họ trao thư cho nhau, không đọc ngay trước mặt, không hỏi cảm nhận, chỉ là một ánh nhìn và một cái gật đầu rất nhẹ. Nhưng trong ánh nhìn đó không còn nghi ngờ, không còn sợ hãi, chỉ còn sự chắc chắn. Không có lời tỏ tình mới, không có cao trào lớn, chỉ là họ đứng cạnh nhau như lần đầu tiên. Nhưng lần này không còn là bắt đầu, mà là tiếp tục. Kết khi tình yêu không còn là câu chuyện mà là cuộc sống. Câu chuyện của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không kết thúc bằng một lời hứa, không kết thúc bằng một cái ôm, mà kết thúc bằng hai bức thư, hai con người và một quyết định giống nhau, ở lại. Và có lẽ điều sâu sắc nhất của tình yêu không phải là những khoảnh khắc rực rỡ, mà là sau tất cả bạn vẫn chọn người đó, và người đó cũng chọn bạn.